temple would help me. Không có chùa nào mà chấp nhận đem cái pháp thầy tới. I was teaching in under the tree in the courtyard of a Taoist temple. Thì dạy thiền dưới cây trong sân của một cái chùa ngoại đạo. And next door to me there was a Vietnamese Buddhist temple. Bên cạnh có cái chùa Việt Nam. And at 9 in the morning they started listening to the Vietnamese drama. It's called cải lương. Okay, 9 giờ sáng họ bắt đầu nghe cải lương. Okay, and so I'm teaching Chan over here, lecturing to my students. At 10 o'clock, by 9:30 they start the cải lương, and you can hear it while meditating, and it goes on throughout my lecture. And then the abbot would stand by the fence and listening to what I have to explain. My Chan lectures himself. Rồi 9 giờ rưỡi họ bắt đầu nghe cải lương, rồi xong rồi lúc 10 giờ như thường lệ thầy giảng nói pháp thì họ nghe thực cải lương tiếp. Rồi cái ông thượng tọa ở cái chủ chùa đó, ông đứng ở cái rào á, học trò thầy họ kể lại, nói ông lắng tai ông nghe thầy nói là giảng pháp cái gì. And so we in terms of teaching Chan, we don't need a lot. Dạy thiền không cần gì hết. The Buddha used to teach his disciple in the trees as well. Từ xưa Đức Phật cũng dạy học trò dưới cây, đâu có gì đâu. Okay. And this is important because in the future, and this is the test for our tradition. Well, eventually we become recognized as serious teachers. Từ từ Phật tử mới tin là chúng tôi là người đàng hoàng. Then they come and offer us money to build bigger temples. Then we say, you see, we made it. Lúc đó chúng tôi rất hạnh diện, tôi đã thành công rồi. After 30, 40 years of hardship, of poverty, we made it. Okay? Now you must really show respect to us and kowtow to us. I assure you, when we build a bigger temple, if we ever do, chances are that we probably won't. But if we do, I want my students to have the same attitude. It's not like I go to bigger temples and it says, see how superior we are. No, we're not superior. We open our doors in order to share a good thing with the community. That's what we try to do. Okay. Sau này dù có thành công đi nữa, sau này quý vị biết trong cái đời người xuất gia vậy đó, cực khổ, nghèo khó 30-40 năm, rồi khi thành hòa thượng tọa rồi mới Phật tử mới tin tưởng, mới bắt đầu tới cúng dường. Lúc đó rất hạnh diện đó, chúng tôi đã thành công rồi, chúng tôi bây giờ đã đắc pháp rồi, đã được sự công nhận rồi. Thành đó xây cái chùa lớn cho đẹp, rất là hãnh diện. Thầy nói giảng này để nhắc lại học trò của thầy. Mình có nghèo nữa cũng không có thay đổi, giàu nữa cũng không có thay đổi. Nhất là giàu đừng có tới như nhất cái chùa mà ta giàu sang, ta hãnh diện, ta nói chúng tôi là ban ơn với vị, không có đâu. Tinh thần chia sẻ chứ không phải là ban ơn. Again, this is no condescendence here. We are sharing something we think is good for the community, and we are honored. We are grateful that you take the time to come to learn it from us. Chúng ta chia sẻ với tinh thần chia sẻ, nhưng mà tinh thần nói là chúng ta ban ơn cho quý vị hoặc là làm ơn cho quý vị, không có đâu. Chúng tôi rất là biết ơn quý vị bỏ thời giờ tới chùa để mà chia sẻ cái này. Because it takes good people to build a good community, and that's the little things we do to show our gratitude to the generosity of the people of this country. Đó là một chuyện nhỏ nhỏ chúng tôi làm để bày tỏ cái lòng biết ơn cho cái sự rộng lượng của những cái người của cái xứ này. Okay. I don't look at skin color, age, or wealth or whatever. We think that the spirit of Chan is the spirit of non-discrimination. Tinh thần của thiền là tinh thần không có sự phân biệt. Okay. All right. So
that's important for us. I hope that there will be more Chan places like this in the U.S. Because I personally would feel I would rather spread Chan here in the U.S. than having go abroad, where, let's say, go back to my country like Vietnam or something, because I feel that this country is more conducive to the propagation of Chan. Ngài thầy chẳng tha truyền pháp và truyền cái pháp thiền ở đây, tại vì cái xứ này nó thích hợp cho cái tinh thần thiền hơn. Okay, because I think the spirit from the government, I mean, even like in France, I feel that they're not as supportive of the respectful enough of the Chan. Ngay những cái quốc gia như Âu Châu chẳng hạn, người ta vẫn còn không có sự rộng rãi, vẫn có cái sự khác biệt về tôn giáo như cái xứ này. Okay, so we hope to hopefully in the future more people can believe in the same spirit, where we teach Chan, we teach meditation for sharing, not because we need to make the rent payment or the mortgage payment. Chúng ta có những cái dột dạy thiền như vậy, dạy thiền vì chia sẻ, chứ không phải dạy thiền vì phải cần cái tiền cúng dường quý vị để mà trả tiền nhà hoặc là trả tiền mướn nhà. Không có, you know, we're I think I do not like to have financial pressure. I do not like. I think it's a teacher is truer when there's no pressure, external pressure at all. Đối với người thầy mà nếu như họ không bị cái áp lực bên ngoài đó, áp lực tiền tài hoặc là áp lực này nọ đó, thì cái pháp dạy của họ nó chân chính hơn. Okay, so that's the spirit we have. I think I want my students to remember that. Or I don't want them to, in the future, when we have a bigger, when we go to a bigger temple, our temple becomes more bigger or more adorned, that you have a certain development attitude, you're superior teachers or something. No, not at all. Okay, it's the same spirit of sharing a good thing with the community. Okay. All right. So the place is important. The place where you practice Chan is important. I think it's important that you teachers, the Chan teachers, should feel no pressure at all to perform. They should not submit themselves to pressure. Người thầy dạy thiền đó, không nên bị áp lực bên ngoài, không cảm thấy có áp lực gì bên ngoài cả. Okay, that's important. Because Chan is a mindset of integrity. Cái tinh thần thiền, cái tinh thần của cái what's integrity in Vietnamese? What's integrity in Vietnamese? Anyone know? Okay, integrity. There you go. Now the Vietnamese have to learn the integrity. Okay, that word. We cannot be moved. Okay, mình không thể dao động được cái tinh thần của cái người thầy. Okay, if my teacher, he says, if he's hungry, then because he has no food, he endures hunger. Cái tinh thần như ông thầy của thầy vậy, ngài Tuyên Hóa vậy. Nếu không có đồ ăn thì nhìn đói. If he dies of starvation, he dies. Nếu ngài ta cung dường thì chết đói. What's the big deal? There's nothing more glorious than dying for a good cause. Không có gì mà vinh quang bằng mình có thể hy sinh cuộc đời mình làm một cái chuyện mà nó cao thượng. Okay, you yourself know. No one else needs to know. Mình chỉ cần biết là đủ rồi. Không cần người ta biết. Even better, people misunderstand you. Càng tốt hơn là khi người ta hiểu lầm cái gì. Okay.
If you give and then you expect people to recognize you doing a good thing, then you're still very petty. Quý vị chia sẻ cho mà quý vị mong người ta công nhận là mình giỏi, mình là tốt, thì cái sự rộng lượng quý vị vẫn còn nhỏ nhen đó. Generosity is still pretty petty if you ask me. Okay, so just give, chỉ cho thôi. Okay, you don't care if people recognize or understand it or not. And again, it's better than misunderstand it. Mình thấy nói cái tinh thần mình là vậy, mình chỉ chia sẻ, mình không cần biết, người ta hiểu, nó không biết mà không sao hết, mà tốt hơn nữa, nếu người ta hiểu lầm cần tốt hơn nữa. Okay, so the environment is important because we have a lot of children in the temple. Quý vị biết trong chùa chúng ta có rất nhiều con nít. I observe the children. They fascinate me because I realize how sensitive the children are. Thầy trong chùa mình có rất nhiều con nít, mà thầy để ý thấy con nít nó rất là đặc biệt, nó rất là nhạy, rất là bén nhạy. They respond to your moods. Họ nhạy về, rất nhạy cảm về cái tâm của quý vị. Okay? If you are upset at them, they know right away and they stay away from you. When you get angry at them, như quý vị mà giận tụi nó né quý vị, nó bỏ xa, nó chạy. When you like them, they come and hug you. Quý vị thích tụi nó tới, nó lân la quý vị, nó tới, nó đụng chạm quý vị. Okay? They're very sensitive. We are too. We are not different than them. Mình cũng vậy. Người lớn cũng rất là nhạy. It's just that you wear those things and you learn through conditioning of your education to discard them as nonsense. Okay? You'd rather see things before you believe instead of trusting your instinct. Quý vị người lớn cũng rất nhạy như vậy. Thì cái khác biệt quý vị với đứa con nít là tại vì quý vị có cái nhạy cảm như vậy. Để thêm đó có một lớp khác quý vị là chặn nó lại, quý vị nói không nên tin những chuyện này. Mình tin những gì mình nghe, mình thấy. Okay? You believe your ears, you believe your eyes. Okay? And you tell yourself not to trust those that's something that women call instinct. Okay? Cái vì không chịu tin những cái linh tính đó. Actually, Chan will reinvigorate those instincts in you, and those instincts tend to be more accurate than your eyes and your ears. Cái linh tính đó thiệt ra nó nhạy bén và nó chính xác hơn là cái tai quý vị, cái mắt quý vị. Hỏi hả? Okay. I give an example of sexual attraction. Thầy nói cái ví dụ cho cái ví dụ về cái sự cái thích thú, cái sự yêu đương với nhau. Okay. The men and the women, they know they attracted each other by the way they look at each other. Am I correct? That is more powerful than the words, than the smile. Okay, you know someone, you know they're attracted to you immediately because of one look, of the body posture, a lot of things, right? I'm a left-wing person. What am I doing talking about courtship here? But that's one of the typical examples where your instinct tells you a lot more than the words, than the eyes, than the ears, than the nose. Okay? You agree or disagree? Help me out, come on. Thầy nói cái gì cái này cái sự thương yêu với nhau, trai gái với nhau thì cái linh tính nó mạnh lắm, nó rất là mạnh. Okay, mà cái linh tính nó chính xác hơn cái tai quý vị, hơn là cái mắt của quý vị, hơn là cái mũi của quý vị. Okay. So the information you receive, okay, your instinct gives you a lot more information, okay, that you should not ignore.
Thành ra thầy nhắc lại cái vị cái linh đính, cái vị nó rất là chính xác, cái vị không nên coi thường nữa. Okay? It's best to use a combination of the instinct and your sensors. Nên biết dùng cái linh tính đồng thời dùng giác quan của chúng ta. Because they both are complementary. Hai cái nó tương ưng với nhau, nó phụ, nó giúp đỡ nhau. Okay? So I know the Western training now you rely on your sensors only, and that's erroneous. You should learn to trust your instinct. Okay. Và thành ra cái nền văn hóa người Tây phương thời đại này là tin tưởng về cái giác quan. Quý vị, cái đó là sự sai lầm. Quý vị phải tin tưởng với linh tính của mình. Okay. And how do you strengthen your instinct? How do you develop your instinct? Làm sao mà phát triển cái linh tính mình bây giờ? Anyone? Meditate. Very good. Với thiền. Absolutely. And that's it. Be mindful. Very good. When you're mindful, your instinct is very strong. That's correct. Quý vị phải giữ chánh niệm. Khi mà quý vị có chánh niệm thì cái linh tính quý vị rất là mạnh. That's correct. Okay? What else? Yes. Trusting the instinct, there is no judgment at all, because there is no process of thinking. No judgment. Đừng có phán xét người ta. Don't judge people. You realize that? What she said, Anna, she's amazing. She doesn't come to the temple. Every time she comes to the temple, she gets so much out of it. And she said, okay, I come back maybe in 3 months. It's enough. Cô này cô mới tới chùa một lần, mà một lần cô tới xong rồi cô nói là đủ rồi. 3 tháng sau tôi tới là học này là đủ quá nhiều rồi. Okay? She's so accurate right there. It's right on. Okay? Do not judge people. Đừng có xét người ta. Don't say, he's too stupid. Okay? Or he's evil. Okay? Đừng nói người ta là xấu, người ta là ác, người ta là dốt. Okay? Because as soon as you do that, you know what happens? Mentally you shut your door. You shut it out. You shut them out. Your instinct is shut down. Khi quý vị làm như vậy là cái linh tính quý vị nó đóng cửa lại ngay lập tức. Okay? You shut people out. You shun people. Quý vị đang từ bỏ người ta, đang bác bỏ người ta. Là quý vị không chấp nhận cái linh tính quý vị nó không thâu thập từ bên kia nữa. You don't gather data instinctively from that direction anymore. You shut down. Okay? This is the damaging aspect of what you call smarts or savviness. He said, he's inferior social status. He's not as educated. He's Asian. Okay? He's short. He looks stupid. He smells. Okay? You shut them down. You shut your instinct down immediately because of your being judgmental. Let me remind you. Tôi nhắc cái vị đó. Là cái vị cứ nhìn người ta mà nói là người ta mập, người ta ốm, người ta cao, người ta xấu, người ta dốt, người ta thông minh, là cái vị đang phán xét người ta. Cái linh tính vị nó ngừng lại. Why? Because these prejudices shut the doors. Let me tell you again. Nhắc lại cái vị mỗi lần mà phán xét như vậy là cái vị đang bác bỏ người ta. Okay? And why do you judge people? Tại sao cái vị phán xét người ta? Okay? Because you are thinking. Cái vị đang suy nghĩ. Okay? There's a time to think. Có lúc mình phải suy nghĩ. For example, when at work, you better think. Okay? Lúc làm việc phải suy nghĩ. Okay? You're paid to think.
There's no better reason than that. You're paid to think. Tới sở làm việc, khi làm việc quý vị phải suy nghĩ tại sao ông chủ quý vị trả tiền quý vị để quý vị suy nghĩ. Agree or disagree? They pay you. You earn a salary to think. You don't think you're cheating your husband. I mean, no, not your husband. Your boss. Mà nếu như quý vị người ta ăn lương mà không suy nghĩ là quý vị đang gạt chủ hàng quý vị. Agree. Fundamentally, when you draw a salary, you're supposed to think. They hire you for your brains. Okay? Nhớ người ta trả lương mình để mình dùng cái óc mình để mà làm việc cho hãng. Agree? Okay? That's the baseline. However, the times even at work where you don't want to think, ngay như vậy, nhiều khi quý vị không muốn suy nghĩ. Why is that? Tại sao như vậy? See, I always contradict myself. Quý vị thấy không? Thầy là nghĩa là ba phải với sợ, nói xong nó ngược lại ngay lập tức. Why don't you want to think at work? Tại sao sợ quý vị muốn suy nghĩ? Yes, you're supposed to think, but then at times you don't want to think. Nhưng khi cái vị không nên suy nghĩ. Why? Tại sao như vậy? Boy, I can see you have a sharing spirit of Chan this morning. Rõ ràng sáng nay cái tinh thần quý vị rất là chia sẻ. Every time I ask a question, you say, yeah, okay. Yeah? Tại sao quý vị muốn suy nghĩ? Why don't you want to think? Yes, sir. So you can better understand people. So that you can better understand people. Để hiểu ta nhiều hơn, rõ hơn. Why aren't you supposed to think at the temple? Young man. Thinking creates affliction. I don't know what he's talking about. Yes. Let me think about that. You, a mistress, why are you not supposed to think? It's an outflow. Okay, very good. Okay, affliction is an outflow. That's correct. At times you don't want to think because clarity of mind. Okay, I give you a very fundamental reason why you want to think at work. Như khi thầy nói cho một cái ví dụ mà quý vị rất nhiều lúc quý vị không muốn suy nghĩ đằng sợ. What are the times when you definitely do not want to think? Huh? When you go to the toilet, what are you doing thinking? Excuse me, huh? The times where you need to take a break because you cannot think 8 hours a day. It's too much for you. Okay? Quý vị thấy không? Làm sao quý vị có thể suy nghĩ được 8 tiếng đồng hồ một ngày được? I know most of you now work 10 hours a day. More than 10 hours a day. Just to hang on to your job. Nhất là thầy biết bây giờ thời buổi này quý vị phải làm việc 10 tiếng ngày mới giữ được cái công việc của mình. Okay? They're not hiring. They only dump more work on you nowadays. This is what the bosses have figured out through this. The more recession we have, the more they realize they can dump more work on you. Either that or they hire someone else. Okay? So you know that you cannot think continuously. So you need to take breaks. Quý vị biết quý vị không thể nào suy nghĩ như vậy được. Because it's tiring to think, right? There's so much you can think. Okay? At times, for example, when you think, you keep on thinking in circles. That's why you need to stand up and walk away. Okay? Nhiều khi quý vị suy nghĩ, bắt đầu suy nghĩ luẩn quẩn, là quý vị phải biết, lúc đó phải đứng dậy, ngừng suy nghĩ đi làm chuyện khác. Take a break. Go have a cup of coffee. Have some candy. You know, call your mom or something. Okay? Talk to your colleague. Pick the brains. Okay? You stop thinking. Right? Because you must. Agree? That's it's necessity
You have to stop thinking at work at times. Okay? Number two, what's another reason why you have to stop thinking at work? Như khi quý vị phải không nên suy nghĩ ở sở, lý do thứ nhì là gì? What's that? The people who are doing creative work, they cannot create something new they haven't thought of before unless they stop thinking. Có những cái người mà phải sáng chế ra những cái chuyện mới mà trước giờ họ chưa nghĩ tới, họ chưa làm. Họ chỉ có thể làm như vậy khi mà họ ngừng suy nghĩ. That's the secret right there. You know that? You want to create, you want to be creative, you have to stop thinking. Because thinking binds you to the familiar. Tại vì nếu cái suy nghĩ là cái vị đang trong cái vòng luẩn quẩn của cái mình biết, cái mình quen thuộc. If you want to be creative, I repeat, you need to stop thinking. You need to be creative at work, you have to stop thinking. Quý vị muốn làm cái sáng tác mới, làm cái phát minh mới ở sở, quý vị phải ngừng suy nghĩ. I think that's what Google figured out, but they didn't explain it to all of you because on Google, you know, they know they have meditation rooms where they actually bring the meditation teachers because they need to be at the leading edge of technology, and I think they would not admit it to you, okay? Because they don't, it's a professional, it's a trade secret. You creative only when you're at your best, your creativity when you stop thinking. And I think Google figured it out. And they're not explaining it to you. Okay? It takes me to explain it to you. Why? Because I'm not competing against anyone. Yes. In terms of the school and the kids at school, yes, they found them to be thinking about 6 hours a day straight. Yes. How do you? I know that there is a pattern of building up some kind of stress and frustration. Right. There is a way to break that from a kid from school, putting them to meditate or something like that, just give them a break. Okay, người ta hỏi là như khi con nít nó bắt học từ 6 tiếng đồng một ngày thì như vậy cái tinh thần nó căng thẳng, cái sợ, làm sao mà bớt bây giờ? Okay. Why are you here today? Tại sao quý vị tới đây làm cái gì? Because of a need. You feel the need to meditate, don't you? Why would you hop on your car on Saturday morning, 9 o'clock? Come on, that's inhuman. I don't get up until 10, typically on Saturdays. Okay? It's my divine right. Right? Why would you want to, go to meditation class at 9 o'clock on Saturdays, on your rest day? Because you have a need. Okay? The children are the same thing. When they have the need, they'll find a way to stop. They go talk to their friend, go play, buy a candy, have some soda, go home, whatever. Okay? Meditation is one of the few tools they have. Okay? It happens to be the most effective way to relax, to recharge, to re-energize. Okay? So if you find them like that, adults like ourselves, like yourself, you have many choices. So you choose to try meditation, you try yoga, you try qigong, you try tai chi, you try martial arts, you try kickboxing, you try, going to the gym. All those things, you have so many choices. It turns out, by the way, meditation is the most effective way. It beats any of them, all of them. If you want to relax, you want to empty your mind, there's no better method than meditation.
by far. Tai Chi cannot even come any close. It can't come even close at all. Okay. Cái vị người lớn á, cái vị có nhiều cái lựa chọn, có thể luyện tài chi, có thể tập thiền, có thể tụng kinh, có thể niệm Phật này nọ, mà thiệt ra cái thiền là cái phương pháp mà để làm trống cái tâm nó hữu hiệu nhất. Không có phương pháp mà nó tốt bằng. Why? Because chant in particular is designed to empty your mind. Cái thiền đó, cách huấn luyện thiền để tâm cái vị nó trống. Cái mục tiêu chính của thiền là để tâm nó trống. Look at the goal right there. You do Tai Chi what for? It's not to empty your mind, is it? Khi là tập Tai Chi đâu phải để mà tâm cái vị nó trống đâu. You do Tai Chi because you want to move slowly, I think. Chant is only one goal, empty your mind. Cái thiền nó rõ ràng lắm. Mình luyện thiền. Nè, luyện thiền không phải là chánh niệm đó nghe. Chánh niệm là sai. Luyện thiền để mà trống cái tâm. Chánh niệm chưa, cái pháp nó chưa tới nơi tới chỗ. Someone said earlier, when you want to empty, you want to strengthen your instinct, you become mindful. I said mindfulness is still not the ultimate yet. You have to empty your mind. That's when your instinct is at its strongest. Okay? Cái pháp vẫn chưa tới nơi tới chỗ. That dharma of mindfulness is not ultimate yet. Yes. She disagrees. We were saying empty our mind, but you know our mind is keep on thinking and thinking and thinking. Yes. Even sometimes you sit also, it takes time. Yes, even when you're sleeping, you're thinking, right? You dream of your aunt. Người nói thì dễ chứ thầy nói tâm nó đâu có ngừng đâu, nó khi nào nó cũng suy nghĩ, nó có chạy như con khỉ con vượn, đó là tâm vượn. Ok. Ngay thầy nói, thầy bổ túc thêm, thầy nói ngay lúc mà quý vị ngủ quý vị cũng suy nghĩ nữa, mơ là suy nghĩ gì nữa. Ok. So yes, it's easier said than done. Đương nhiên nó rất là khó. Okay, that's why you need to train. Okay, bởi vậy mới tập. Okay, of course you cannot do it right now. Đương nhiên quý vị bây giờ làm chưa nổi. But my teacher is able to do that. Thầy của thầy làm gì được? My teacher can stop thinking. Just like that. Stop. Thầy muốn ngừng ngay lập tức, không có suy nghĩ. Okay. His students, same thing. I can think of several students. I can think of several dozen students of his. And stop thinking just like that. Thầy còn nghe những cái người đệ tử Ngài Tiến Hóa đó, thầy còn biết rất nhiều người có thể ngừng suy nghĩ. Búng ngón tay này suy nghĩ ngay lập tức. Okay? So there is a methodology to get there. That's what I'm getting at. Thầy nói cái đó thầy chứng minh cho quý vị thấy, xác nhận quý vị thấy có cái phương pháp mình có thể ngừng suy nghĩ được. Okay? So the Chandi teaching is the thought about developing the ability to stop thinking, not just being mindful. Thành cái phương pháp họ luyện để tới cái trạng thái là mình có thể ngừng suy nghĩ, chứ không phải chỉ là giữ chánh niệm thôi. Cái giữ chánh niệm là chưa tới nơi tới chỗ. Okay? Cái tu vẫn chưa tới nơi tới chỗ mới lại ngừng lại chánh niệm. Absolutely, there is a way to get there. Okay. Cái thiền tông là một cái phương pháp có thể tới cái vô niệm. It's called no mind. This is called the patriarch chant. Cái này gọi là tổ sư thiền, gọi là Như Lai thiền. It's called the Tathagata's chant, the Tathagata meditation. Tathagata, the Buddhas. Tathagata is a Sanskrit for Buddhas. And the Buddhas have many names, okay, many titles.
And Tathagata chant means that Tathagata's the characteristic of Tathagata is this. Đức Như Lai là sao? Cái đặc điểm Đức Như Lai là cái gì? Anyone know? There's one thing that he does. Có một cái chuyện mà Như Lai làm. What is it? The venerable elder monk back there. Như Lai làm cái gì? Như Lai là cái tánh biết tuần hoàn chẳng đến chẳng đi. He said, not coming, not going. See, these guys read too much. Đọc nhiều quá. Anyone? Yes. Awakened one. Đã hiểu. Yes, he's enlightened. Yes, anyone else? There's something he does. Yes, sir. He wants to teach us how to become Buddhas. Okay, what does he teach us? How, what happens when you become a Buddha? Khi mà quý vị thành Phật chuyện gì xảy ra? Biết không? Con biết khi con thành Phật con chuyện gì xảy ra, biết không? No? Độ chúng sanh say help all living beings. Yes, absolutely. Anyone else? Mrs. Oh, she smiles every time I ask. Oh. He knows I'm here. Yes, you're right in front of my face. What do Buddhas do? Does anyone know? Có ai biết không? Phật làm gì mà rất đặc biệt? This is only special to Buddhas. Chỉ có Phật mới có thôi. All the things, everything you said, tất cả cái việc làm đó mới nói đó, is all true. Because, tại vì, yes. Huh? They're in samadhi. Excellent. The Buddha does not think. Đức Phật không có suy nghĩ. Vì không suy nghĩ mới có thể làm hết tất cả cái vị nói đó. Because he's not thinking, he's able to do everything he talked about so far. Save living beings. Teach people. Okay? Smile. Be happy. He knows what to do. He's mindful. When you're not thinking, you're mindful just as well. You agree? That's the highest level of mindfulness, by the way, not thinking. Cái Đức Phật không suy nghĩ, cái đặc điểm của Đức Phật không bao giờ suy nghĩ, không bao giờ có một tư tưởng trong đầu hết. Vì vậy có thể độ chúng sanh, vì vậy có thể giảng pháp, vì vậy có thể khắp tất cả pháp giới. Okay? That's typical of the Buddha. He does not think. So you want to understand what he's at? Chant will bring you that state where you don't think. Thành như cái thiền tông là cái phương pháp đủ huấn luyện để đem tới cái trạng thái của Như Lai là có giây phút đó quý vị không suy nghĩ nữa. You don't think at all. Absolutely not. It's a wonderful, wonderful state. Nó khoái lạc với sự you're so happy. When you're not thinking, you have no afflictions. Thinking is an affliction. You only think because you're afflicted. You maintain mindfulness because you're afflicted. Do you know that? Now you know. Khi mà quý vị không suy nghĩ, quý vị rất là sung sướng. Tại sao vậy? Cái tư tưởng là một cái phiền não. Bởi vì những cái người nói mà tôi đang giữ chánh niệm, người đó đang phiền não. Cô thất vọng quá, trời tưởng tới học thiền gì thế, học thiền là điểm tôi gạt hết tất cả những cái chánh niệm luôn nữa. Chánh niệm phải xả luôn nữa mới tới được cái vô niệm. Okay? Okay, now that's my highest level of teaching. Most profound I can teach you today, okay? No thinking. And that's it. I have nothing higher, so we can go to lunch. Ngày nay đó là trình độ cao siêu, thầy là hết sức của thầy rồi đó. Cái ngày mà không còn gì nữa thì mình có thể đi ăn dùng trưa. Okay? That's the way it is. As soon as I get hungry, I don't feel like talking anymore.
Any questions or comments? Ai coi Kiên thắc mắc gì không? It's fantastic. I know it's difficult. Thực ra muốn vô niệm rất là khó. Nhưng đều có cái phương pháp để phát triển được cái vô niệm. Of course it's difficult. Okay? You have to start first by enduring your leg pains in order to get there. If your legs are in pain, là cái chân mà nó đau, mà khi mình nói, and you say, if your legs are in pain, by the way, and you say, this is too much, I quit. Okay? Then you will not understand what a state of no mind is. Quý vị thấy không? Nếu như cái chân nó đau, mà nó bây giờ đau quá, tôi chịu không nổi, tôi bỏ cuộc, và quý vị sẽ không bao giờ thấy được cái cảnh giới của vô niệm hết. Think about it. All the other meditation teachers, it says, it's too painful, stand up. It's okay, take it easy. Okay? Vì tới mấy lớp thiền khác, thầy đã nói là chân nó đau quá, thôi đứng dậy đi, duỗi tí cho nó bớt đau. Bên mình mà nó ngồi đau kề đó. Over here, if it hurts, endure it. Don't think about it. Try not to think about it. Bên mình thì chân nó đau thì cố gắng đừng có nghĩ tới cái đau. Accept it. You don't think about it by accepting it. Starting out by accepting it. Quý vị làm sao để quý vị không suy nghĩ tới cái đau bằng cách mình chấp nhận cái đau. Because as soon as it hurts, you say, go away. I don't want you here. Please. Just leave me alone. Okay? That's all I ask. Okay? Khi mà đau mày cứ nói là đi chỗ khác chơi đi, đừng có làm phiền tôi. Okay? Mình có liên can với nhau hết, ở xa xa nhau, càng xa càng tốt. Quý vị có những tư tưởng như vậy, nó bao giờ cũng trở lại. Hey, keep on coming back, don't they? Huh? Have you noticed that? So the way to keep them away is just accept them. Okay, there you are, my best friend. Where have you been? It took you so long. And how long are you staying today? Embrace them. Okay? Thành cái đau đó, mình chấp nhận nó. Thực ra nó bớt đau lẹ hơn. When you embrace it, the pain goes away a lot quicker than you think. Đau mà quý vị đừng có phấn đấu nó, mà chỉ chấp nhận nó, thì cái đau nó càng bớt lẹ hơn. Okay? That's the secret. That you're supposed to figure out in 20 years. Okay? Quý vị mà làm 20 năm rồi quý vị sẽ hiểu như vậy. Okay? So I'm giving you a shortcut. Embrace it. Don't be afraid. Okay? Embrace as much as you can. Embrace more next time. Embrace more and more and more next time. Okay? And then it goes away eventually. Okay? Questions? Don't be afraid. Đừng có sợ. Chấp nhận. Embrace it. Okay? All right, let's go to lunch. Thanks for coming. A good way to embrace it, by the way, is you at home, you're watching TV, cross over. Move it out and watch TV. It's very good practice because I used to teach my students. Yeah. You watch TV instead of watching there, sitting there, doing nothing, cross over. Yeah, it's there.